Ê, khoan nha, nếu mọi người nghĩ đây là một chiếc túi Gucci Moment bình thường thì coi kỹ lại nha. Vì Moment bản mới này nhìn thì vẫn quen, nhưng Gucci đã thay đổi khá là nhiều chi tiết. Gucci đã đổi từ phần da cho tới phần xích, thành ra cầm em này mới thấy trên tay cảm giác nó rất là khác hẳn. Và khác cái gì? Có đẹp hay là có lạ hơn là những phiên bản cũ hay không? Thì mời các bạn xem video của mình sẽ cho các bạn biết nó khác như thế nào ha. Và xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ có một cái chiếc túi đến từ thương hiệu của Gucci mình muốn đưa cho các bạn xem. Và những cái em này thì nói chung là mình cũng sẽ có bóc thôi, còn cái shopping bag thì mình sẽ cho các bạn nếu mà các bạn cần, hoặc là nếu có mình cũng sẽ cho các bạn luôn. Và cái chiếc này thì nó đã sale rồi mọi người, và nó cũng có suất của nhân viên luôn, giá khá là tốt so với là các bạn mua retail. Bên trong thì cũng sẽ có một cái dust bag màu trắng đời mới của thằng Gucci mọi người ha. Và túi thì họ được quấn lại rất là kỹ luôn, bởi vì cái da của em mình chính là một cái chất liệu da mới, thành ra là xác họ sẽ bọc rất là kỹ. Cái này thì cũng tùy theo mỗi store, mỗi xác họ kỹ hay không thôi ha. Rồi thì tới nhân vật chính, thì đây là một phiên bản Gucci Marmon Double G phiên bản Small màu đen. Điểm đầu tiên nhìn vào thì chắc chắn là cái Double G này gần như là chi tiết nhận diện của Gucci Marmon rồi. Nhìn một cái là biết ngay Gucci. Nhưng mình thấy một cái bản mới thì nó có một cái hay của nó là tổng thể nhìn gọn và hiện đại, không bị một cảm giác là quá cầu kỳ, mặc dù là phần trần với lại logo đều khá nổi. Logo phiên bản mới thì nó sẽ làm một cái màu vàng chăm banh mọi người ha, không phải là màu silver, và nó cũng làm khóa bóng, cho nên các bạn cũng phải bảo quản thật là tốt nha. Về phần da thì em này sử dụng một chất liệu da Slamkin, nhưng mà theo mình thấy giống như là nó làm từ giống như là từ trên cái bề mặt của da Nappa này đó, cho nên nhìn nó rất là chắc chắn, nó không bị mỏng manh đâu mọi người, và nó được trần theo họa tiết Javan đặc trưng của Gucci Marmon. Và cái mình thích ở Lambskin á, là khi cầm trên tay á, nó có một cái độ mềm và độ mịn, chứ không phải là kiểu da cứng đơ. Nhìn phần trần này thì trên canvas nó cũng thấy là khá là rõ, nhưng ở ngoài nó có chiều sâu hơn. Mỗi đường trần đổi lên làm mặt túi nhìn nó có rất là kết cấu. Đổi lại là da mềm nên mình không khuyên mọi người sử dụng kiểu như là quăng quật quá nhiều đâu nha. Gucci thì họ cũng khuyên là tránh nhiệt nè, tránh ánh nắng trực tiếp và nước. Nếu túi bị ướt thì nên lau khô ngay bằng khăn mềm. Và theo mình thấy thì cái điểm mà hardware của Double G á mọi người, nó sẽ làm một cái tông vàng sáng đứng trên nền da đen nên nhìn rất là nổi. Mình thấy cách phối này là khá dễ mặc, nó không bị quá bling bling, và vừa đủ để khi mà đeo lên người nhìn biết ngay là một chiếc Gucci. Size của em này là tầm khoảng 22 x 12 5 và nhân cho 6, thuộc là size small nên form là khá là gọn. Đây là kiểu túi mà mình thấy hợp với những ai thích cái túi nhỏ nhưng mà vẫn muốn mang được những món đồ cần thiết hàng ngày, không phải là dạng mini là để son với thẻ đâu nha. Gucci công bố em này có thể đựng được iPhone Pro Max, Plus, AirPods, ví dài và son. Và theo mình thì thêm một chút đồ cá nhân thì cũng quá là ok luôn. Và đây là Gucci Marmon Small phiên bản mới mình vừa khoe cho mọi người xem. Mọi người thấy bản mới này đẹp hơn bản cũ không? Nếu mà cá nhân của mình thì mình thấy khá thích cái phần da và giải thích của em này. Còn mọi người thích bản cũ hay là bản mới thì mọi người comment cho mình biết nha. Chứ riêng mình thì mình thấy cái nào mềm mềm là mình thích à. Và theo cá nhân của mình thì cái em này mọi người nó cũng sẽ khá là nặng, do là cái phần dây xích của nó làm bằng chất liệu kiểu như là đặc luôn mọi người, thành ra là khi mình cầm á mình thấy một cảm giác rất là nặng về cái độ dây của nó mọi người ha. Còn về cái da lam của nó thì mình thấy là rất là bình thường, nó rất là nhẹ, và cái da lam thì nó sẽ kiểu như là luxury hơn là những cái da bình thường khác. Cái da này mọi người nó rất là mềm nha, nó rất là mềm, khi các bạn cầm các bạn cảm thấy rất là dễ chịu, nhưng mà nó cũng rất là khó chịu là một cái là nó sẽ rất là dễ chày. Nếu mà các bạn không có bảo quản tốt thì nó vẫn rất là dễ chày nha mọi người, bởi vì nó là da lam, nó là da cừu non á mọi người. Và khi mình cầm á thì mình thấy rất là ok, tại vì những cái da cừu non như vậy á, nó giống như là trên những cái chiếc túi của Tory Burch hồi trước mọi người. Và Tory Burch thì nó làm những cái da cầm á các bạn cảm thấy rất là thoải mái. Và với cái em này thì nói chung là nó sale cũng rất là tốt, cái giá mình thấy là nó cũng ok rồi mọi người, chứ không phải là cái giá nó bị cao khi mà mới ra nữa. Và những cái em này thì là hàng xuất của nhân viên mọi người, và đa số là những cái hàng là sale của mọi người, cho nên thành ra là mình sẽ không có bill nha mọi người. Bill thì cũng có mọi người, nhưng mà do là shop họ không có đưa. Và cái chiếc này á thì các bạn có thể là kẹp nách thì các bạn kẹp như vậy mọi người nè, đó, nhìn nó rất là đẹp luôn. Nó cũng vừa vừa ở đây, một phần nó có cái vai bằng da, thành ra là khi mà các bạn kẹp á, dù nó có nặng cách mấy, cái vai của mọi người á nó cũng không có bị kiểu như là khó chịu. Các bạn để đồ thêm cũng vậy, tại vì do mình mang thử mọi người, mình thấy nó rất là dễ chịu, chứ nó không có phải là kiểu như là bị cấn hay là bị nặng. Còn nếu mà nó làm bằng chất liệu bằng kim loại luôn á thì chắc chắn sẽ nặng, giống như là những cái chiếc túi của Chanel Classic, nó là vừa da mà vừa kim loại đan nhau á, nó rất là đau vai mọi người. Còn với em này thì các bạn mang thoải mái luôn. Và nếu các bạn muốn đeo dài hơn cũng được, các bạn chỉ cần tăng đơ như vậy xuống ha. Và nếu các bạn không muốn tăng đơ cái đầu này cũng được, các bạn tăng đơ đầu này luôn. Nhưng mà đầu này thì cái túi nó sẽ bị nghiêng một xíu, cho nên thành ra mình nghĩ là các bạn nên tăng đơ như vậy nó sẽ ok hơn ha. Các bạn có thể là đeo bên hông cũng được mọi người nè,
Đó, đeo bên hông thì nói chung là nó sẽ tới ngay cái phần hông của mình. Thì nếu mà các bạn nữ nào mà là hơi thấp một xíu thì các bạn mang nó sẽ bị kiểu như là xuống ngay cái phần đùi, nhưng mà cũng không có sao, bởi vì cái size này nó chỉ có 22 thôi. Còn nếu các bạn mua cái em này mà size 26 thì nó sẽ bị hơi bị khổng lồ mọi người ha. Còn nếu mà đeo chéo thì nó sẽ kiểu như là cao hơn một xíu. Cái này thì nó là một cái điểm lợi cho các bạn nữ mà hơi bị thấp một xíu mọi người ha. Giống như là mình là nam khi mình mang này đó, các bạn thấy không, cái quai nó vẫn tới đây nhưng mà cái túi nó sẽ tới ngay cái phần bụng của mình, thành ra là cái nữ các bạn mang nó tới ngay cái phần hông sẽ rất là ok luôn. Đó, các bạn mang như vậy nè, mà các bạn mang cao như vậy cũng ok, nhưng mà các bạn phải cao một xíu nha, còn nếu mà các bạn thấp thì nó sẽ bị xuống ngay cái phần mông là chắc chắn rồi. Và đây các bạn mang thấy không, nhìn nó cực kỳ đẹp luôn. Và cái chiếc túi này mọi người thì nó làm những cái phần khóa bóng á, và phần khóa bóng với lại da màu đen á, thì nó sẽ làm cho cái túi nổi bật hơn, nó sẽ đẹp hơn là những chiếc túi giống như là của Gucci Mama phiên bản đời trước là phiên bản giả cổ. Với phiên bản giả cổ thì mình thấy cũng được, nhưng mà nó hơi bị cũ một xíu á, nhìn nó cũng bình thường thôi, kiểu như là ai thích vintage thì các bạn chọn những cái phần mà giả cổ. Còn nếu mà các bạn thích những cái phần mà kiểu như là hiện đại hơn thì các bạn mua khóa bóng thì nó sẽ đẹp hơn. Và khóa bóng này là cái màu vàng trong banh đó mọi người, nó không có phải là quá nổi bật, cho nên mọi người mang nó càng đẹp và càng sáng hơn. Và cái túi này thì hiện tại mình đang có sẵn 3 size, X mini là tầm khoảng 18 cm, mini là 22 cm và small là tầm khoảng 25 cm. Thì nếu các bạn thích thì các bạn cứ cho mình đây, mình sẽ báo giá chính cho các bạn. Nếu mọi người thích cái video này mà thích cái túi này, mọi người cho một like, nhớ subscribe kênh YouTube của mình, bấm vô thông báo các bên để nhận video của mình, nhớ cho mình một tim vào bên TikTok và nhớ follow kênh TikTok của mình để nhận được những video mới nhất nha. Bye bye mọi người.